Xin chào và xin cảm ơn mọi người rất nhiều. Mấy hôm nay thì cái người ném đá cũng rất là nhiều các bạn, cả rổ luôn. Nhưng mà bù lại thì số người ủng hộ cũng rất là đông. Hôm nay chúng ta cùng bắt đầu một cái chủ đề mới. Chúng ta sẽ cùng chia sẻ với nhau một cái câu chuyện về một cái quần đảo nhỏ nằm ở giữa châu Á và châu Mỹ. Như chúng ta đã biết, ngày xưa đế quốc Nga đã bán Alaska cho Mỹ. Và giờ đây, khi quan sát sơ qua, chúng ta thấy rằng Alaska với cái vùng Siberia hay là vùng viễn đông của nước Nga thì rất là gần nhau. Nhưng trên thực tế nó còn gần hơn là chúng ta tưởng tượng. Hai điểm gần nhất của nước này chỉ cách nhau 3-4 km thôi. Nơi đó chính là quần đảo Diomede. Ở đây các ông, nơi đã chứng kiến nhiều biến động và thăng trầm trong mối quan hệ của Liên Xô và Hoa Kỳ hay mối quan hệ của Nga và Mỹ bây giờ. Rồi, bắt đầu luôn nha. Quần đảo Diomede nằm trên eo biển Bering giữa châu Á và châu Mỹ. Cái điểm ở giữa của quần đảo này thì cách đất liền Alaska, lục địa Bắc Mỹ là khoảng 42 km. Cách đất liền Siberia, phần lãnh thổ châu Á của Liên bang Nga, khoảng 41,85 km. Nghĩa là nó cách đều tương đối hai bờ của hai châu lục, châu Á và châu Mỹ. Quần đảo này chỉ có hai đảo là Diomede lớn và Diomede nhỏ. Cái tên gọi cute hơn là Diomede bé nhỏ. Vì nó chỉ có hai đảo thôi nên là cái việc phân chia cũng rất là dễ dàng. Đảo lớn thì nằm gần Nga hơn nên thuộc chủ quyền của Nga. Cái nhỏ hơn thì thuộc về Mỹ. Khoảng cách gần nhất giữa hai đảo này là 3,7 km. Đây là một cái vùng đất khá khắc nghiệt. Ít người đến đây bằng thuyền mặc dù nó không có xa bờ lắm. Phần lớn người ta sẽ đi bằng trực thăng đối với cả hai phía Nga và Mỹ. Ở cái phần cuối video sẽ là những cái hình ảnh về cuộc sống hiện tại ở đây. Các bạn nhớ nán lại để xem đến cuối nha. Điều đặc biệt của hai hòn đảo này như mọi người hay nói đùa, đó là có thể nhìn thấy được quá khứ và tương lai. Không phải viển vông nhảm nhí mà đó là thực tế. Tại vì ở giữa hai cái hòn đảo này cũng chính là cái đường đổi ngày quốc tế. Khi đi tàu thuyền qua cái đường đổi ngày này thì phải chỉnh đồng hồ sớm hơn một ngày hoặc là trễ đi một ngày. Như chúng ta thấy ở đây thì phía Alaska có múi giờ là -9, còn phía Nga là múi giờ +12, chênh lệch nhau 21 tiếng. Ví dụ như là bạn đang ở trên hòn đảo Diomede bé nhỏ lúc 9 giờ sáng ngày hôm nay, thì khi nhìn sang bờ bên kia nó đã là 6 giờ sáng của ngày hôm sau. Về mặt lý thuyết thì chúng ta chỉ cần đi thuyền khoảng 600 m là có thể bước sang ngày mới rồi. Chính vì vậy nên hòn đảo của Mỹ được gọi là đảo hôm qua, còn ở Nga là hòn đảo ngày mai. Người ta tin rằng khu vực eo biển này từng là đất liền và từng tồn tại đường nối liền giữa hai châu lục từ hàng chục ngàn năm trước. Các loài động vật có thể đã qua lại giữa hai châu lục này thông qua một cái cây cầu nối gọi là cầu đất Bering với chiều rộng Bắc Nam lên đến 1.600 km. Sau đó thì băng tan và lộ ra hai hòn đảo này. Đảo lớn rộng 29 km vuông, điểm cao nhất là 477 m. Đảo nhỏ rộng 7,3 km vuông, điểm cao nhất là 494 m. Phần trên của các hòn đảo này thì khá bằng phẳng, giống như là một thế lực siêu nhiên nào đó đã dùng một cái chiếc xẻng rất là lớn để cắt bỏ vậy. Không rõ là người dân đã sống trên hai hòn đảo này từ bao giờ, nhưng mà từ lâu nó đã tồn tại một cái cộng đồng tự cung tự cấp. Ngày xưa thì người dân trên hai cái đảo này sống khá là thân thiết. Họ sống bằng cách săn cá voi, hải cẩu, chim và lượm trứng của các loài chim này. Người dân bản địa là người Inupiat hay là người Eskimo. Theo mô tả của các nhà thám hiểm thì người dân đã sử dụng đồ trang sức làm bằng xương cá và hải mã. Trong quyển sách The Bering Strait Crossing, một biên giới Đông Tây ở thế kỷ 21 của James Oliver, tác giả đã dẫn lại mô tả vào năm 1881 của John Muir, một du khách hiếm hoi đã đến đảo và viết: giống như những con chim biển sinh sản ở đây và bay về che khuất mặt nước, núi đá và bầu trời, người dân bản địa cũng dựng nên những túp lều trên vách đá, kéo thuyền và mọi thứ đi lên đi xuống trên những con đường mòn dốc. Những túp lều chủ yếu bằng đá và mái lợp bằng da. Ở đây còn có một cái truyền thuyết về hai cha con đã chiến đấu với một cái loài chim khổng lồ. Sau đó hai người đã rơi xuống biển và hình thành nên hai cái hòn đảo này. Hòn lớn là cha, hòn nhỏ là con, khá giống với truyền thuyết của người Việt về hòn phụ tử ở tỉnh Kiên Giang. Cuộc sống của cư dân ở hai hòn đảo này cứ êm đềm như vậy. Cuộc sống cũng rất là thú vị ha. Nhưng từ lúc nào lại có sự phân chia hai hòn đảo giữa Nga và Mỹ? Chúng ta phải trở lại đề cập về thương vụ Alaska. Nga bán Alaska cho Mỹ. Theo tôi hiểu đơn giản thì như thế này, không biết là nó có đúng không. Bây giờ bị ném đá nhiều quá nên cũng sợ rồi. Ở giữa thế kỷ 19 thì các quốc gia phương Tây đang rất là mạnh. Trong đó Anh đang mở rộng cái ảnh hưởng của mình ở miền Tây Canada, sát vách với cái vùng Alaska này. Đế quốc Nga lúc đó là lo sợ không giữ được cái vùng đất xa xôi này nên mong muốn bán nó đi.
Về phía Mỹ thì người có công thúc đẩy cái thương vụ này là Ngoại trưởng Mỹ William Seward. Một số người thì lên án ông và cho rằng đây là một cái trò điên rồ của ông Seward. Nhưng mà lịch sử đã chứng minh những cái người chỉ trích này đã sai. Alaska có giá trị lớn hơn nhiều so với cái số tiền được mua. Sáng ngày 30 tháng 3 năm 1867 thì hai bên đặt bút ký vào hiệp định trị giá 7,2 triệu Mỹ Kim nhượng Alaska của đế quốc Nga cho Hợp Trung Quốc Hoa Kỳ. Cũng trong cái quyển sách trên thì tác giả đã trích cái hiệp ước năm 1867 về quần đảo này như sau. Biên giới cách đều đảo Kruzenstern với đảo Kratmanov và đi về phía bắc vô tận đến khi nó biến mất hoàn toàn ở Bắc Băng Dương. Kruzenstern và Kratmanov là tên gọi của hai cái hòn đảo, đảo lớn và đảo nhỏ. Chúng ta hiểu đơn giản như thế này, có nghĩa là họ quy định cái biên giới là nằm giữa hai hòn đảo này và kéo dài vô tận trên Bắc Băng Dương. Lịch sử người ta đã ghi nhận rằng là giữa Nga và Mỹ từng có một thời có quan hệ tốt như những cái đồng minh như thế. Trong Thế chiến thứ hai, Trimit lớn đã trở thành một cái căn cứ quân sự của Nga và vẫn như vậy trong một cái thời gian dài sau đó. Khi mà chiến tranh thế giới thứ hai kết thúc thì người dân bản địa buộc phải rời khỏi cái đảo lớn này để vào đất liền nhằm để tránh những cái cuộc tiếp xúc qua lại giữa biên giới. Đỉnh điểm của cái sự phân tách giữa hai cái hòn đảo này là trong thời kỳ chiến tranh lạnh. Cái phần ngăn cách giữa hai cái hòn đảo này được gọi là bức màn băng giữa Liên Xô và Hoa Kỳ, cũng như là giữa hai khối mà hai nước này đứng đầu. Tuy nhiên, sự kiện được xem là đã phá vỡ bức màn băng này là vào tháng 8 năm 1987. Khi đó thì một nữ vận động viên bơi lội người Mỹ tên là Lynn Cox đã bơi trong 2 tiếng đồng hồ từ cái đảo Trimit nhỏ của Mỹ sang cái đảo lớn của Liên Xô. Đây được xem là một cái cột mốc quan trọng đáng được ghi nhận trong cái việc làm giảm căng thẳng giữa hai nước trong cái thời kỳ chiến tranh lạnh. Hiện nay trên cái đảo của Nga thì không có dân thường định cư. Nó là nơi đặt cái trạm thời tiết của Nga và là nơi đặt căn cứ của cơ quan biên phòng thuộc cơ quan an ninh liên bang của quân đội Liên bang Nga. Và tất nhiên là cái cơ hội để tham quan cái hòn đảo này gần như bằng không. Tuy nhiên ở phía Mỹ thì lại khác. Hòn đảo này vẫn có người dân sinh sống. Cách đây vài năm thì có các chuyến bay từ Alaska đến đây để trao đổi thư từ và vận chuyển hành khách. Nó từng được thực hiện vào những cái mùa đông khi mà cái đường băng đúng nghĩa là những cái đường băng nó được tạo nên bởi một cái lớp băng dày 1,2 mét. Tuy nhiên do nhiệt độ Bắc Cực ấm lên dần, băng đã mỏng đi, vì vậy các chuyến đi thực hiện bằng máy bay nó không có được an toàn nữa mà họ thay thế bằng những cái chuyến trực thăng. Các cái chuyến trực thăng sẽ cất cánh tại sân bay Nome ở thành phố nhỏ cùng tên ở vùng đất liền Alaska. Những cái phi công thì phải mang theo thiết bị sinh tồn và thực phẩm trong vòng 8 ngày đề phòng trường hợp họ bị mắc kẹt. Cái chuyến bay đến cái hòn đảo này và rời đi rất là nhanh chóng do cái thời tiết thì không thể đoán định được. Đảo Trimit bé nhỏ có một cái cộng đồng nhỏ bé nằm ở cực tây của hòn đảo này. Nhà cửa thì nhìn chung khá gọn gàng. Ở đây thì có trường học, phòng khám và cửa hàng. Nó thực tế là một cái thành phố của bang Alaska, được gọi là City of Little Trimit. Dân số ở đây hầu hết là người bản địa Inuviat. Ước tính là có khoảng 115 người. Người dân ở đây thì thân thiện và họ gần như là giữ gìn cái lối sống cổ xưa như là lượm trứng hay là săn bắt cá. Thời tiết ở đây cũng khá khắc nghiệt. Nhiệt độ mùa hè trung bình từ 4 đến 10 độ C, nhiệt độ mùa đông từ âm 12 đến âm 14 độ C. Trong những tháng mùa hè thì bầu trời nhiều mây và sương mù chiếm ưu thế. Trong suốt năm thì có những cái thời điểm trời trong thì có thể nhìn thấy cả vùng Siberia, vùng viễn đông của Nga. Nhưng mà cũng có nhiều thời điểm thì cái tầm nhìn thấp và không thể quan sát được cái hòn đảo nằm ngay bên cạnh luôn. Rồi, rất là cảm ơn mọi người. Các bạn kêu mình làm nhiều lên thì mình cũng làm nhiều rồi đó các bạn. Nhưng mà bao nhiêu đây là mình cảm thấy là nhiều lắm rồi đó. Các bạn nhớ đăng ký và rủ bạn bè cùng xem nha. Cảm ơn rất là nhiều.